Cái thịt sống hả? Ừ, cho nên mà bà đói bụng mà bà ăn thịt sống luôn. Ăn nữa đi à bác? Cái nào không? Thịt sống đâu đâu đâu. Ăn không? Are you eating that? Reed, I'm not looking. Yummy. Looking disgusting. Oh no, you did. I didn't say that. Yes, you did. Tự nhiên ăn thịt sống không tự nhiên. Where does that meat come from? This is the veggie burger that I ate raw earlier. You can cook it as you normally cook with the real burger, either skillet or grill. These ingredients are the ones that make the veggie burger taste, smell, and look like a real burger. They sound delicious. It's time to test and see for myself. Just from the smell and the look, I cannot tell the difference, you guys. This looks like a regular burger with the juice coming out and the blood coming out. It's time to serve this delicious burger to the kid and the family. Let's put some cheese on it to make it even more real. Giúp ba đem ra ngoài bàn đi con. Cái nóng không? Không, cầm cái gì? Yeah. Melt the cheese. Yes. Melt the cheese on. Yes. Tự nhiên ơi. We just told them that we had burger today, but they don't even know this is veggie burger. Let's see how it tastes to them and how they react. Okay. Could I have some of that, please? Now it even look more real with tomatoes and lettuce. Let's see. Good? Ngon Thiên Nhiên. No. Ngon không con? Ngon thiệt á. Con Cho nó. Nè, thịt burger nè. Ngon quá. Này thịt này. Cho Thiên ăn với. Giỏi. Ngon quá. Sao? Cái này sao? Nó tastes so like chứ nó là cái chicken nugget kìa. Giống như ăn chicken nugget vậy. Yeah, they taste just like chicken but wet. Wow, Thiên cũng ăn nhiều giỏi lắm đó nha. Tự mình làm luôn, tự mình ăn luôn. Good job. Ketchup đâu, bà bác không bỏ ketchup vô. Bà nội sao? Nó ngọt ngọt vừa ăn ngon. Có đậm đà mùi bò không? Cảm giác là bò nó đứng trên cái đồng cỏ. What do you think, Ben? How does that taste to you? Can eat this every day? No. Như muốn nữa hả? Muốn thêm cái, ok cho thêm cái nữa nè. À bà bá. Cho mấy người ở bờ Cái năng này á, mà squish nó lấy trong phồn. Nó squish nó lấy trong phồn. Cái gì vậy? Phồn là cái gì? Tôi bảo là squishes. Ăn nữa là cái thứ hai cũng ăn nhiều. This is going so well. This is second burger for Elodie and Chomian is finishing her burger. It never happened before. Let's do it again. Bữa nay cái loại thịt này nó ăn gần hết luôn, giỏi lắm. Bà bái về. Bảo Thiên, ồn ào gì đó, bên này không muốn ăn nữa hả? Nè cho một miếng nữa đi. Rút cho miếng thịt đi. Cho miếng rau à? Cho nó sẽ ra. Hai đứa chuyện dễ hơn không? Nó đang bàn luận về cái thịt đó. Vegetable, meat, vegetable, meat. Okay, there you go. Our families tested it and we absolutely love it.
the meat production is responsible for more than 60% of the greenhouse gases in the world. So anytime we consume a little bit less meat, it is always good for the world, for ourselves, for our family, children and grandchildren. Would you give it a try? Please put your comment and your thought below, and also help us out by hit the like button and subscribe to our family channel. So until next time, keep your life simple and fun and live with passion.